tiếng cười nó chỉ có ý nghĩa khi mà nó được đặt vô trong một cái context. Cái thông điệp mà BTS Kids muốn nói thì nó rộng hơn thế, không chỉ là những đứa trẻ tinh ranh tinh nghịch thì mới là những đứa trẻ có chất riêng. Một đứa một sách tối ngày vẫn thích sách, vẫn là một đứa trẻ có chất riêng. Chào mừng bạn đến với mùa đầu tiên của Young Marketer Podcast Back to Fundamental, với những câu chuyện làm nghề thực từ những marketer trẻ đi kèm những bài học đắt giá. Đây là một sáng kiến đến từ Young Marketers, một hành trình ươm mầm những lãnh đạo marketing tương lai, hiểu nghề, tử tế và dám có trách nhiệm. Xin chào các bạn, đây là Young Marketer Podcast. Mình là Thiên Vân, host của tập ngày hôm nay, chủ đề về brand communication. Thì đến với chủ đề ngày hôm nay thì mình rất là vui khi mà mình có mặt ở đây được hai bạn mà mình nghĩ là có nhiều thời gian làm trong lĩnh vực brand communication. Ở đây chúng ta có bạn Huỳnh Thanh Thái Duy. Thì Duy thì hiện đang là trưởng nhãn hàng BTS Kids. Và bạn cũng có gần 5 năm làm việc ở BTS Kids và cùng nhau tạo ra những cái communication platform thật sự rất là hay và đạt nhiều giải thưởng. Và song song đó thì ở đây mình cũng có bạn Hiếu Ân, Creative Planner rất là kỳ cựu đến từ agency Dancer Radar. Thì Hiếu Ân cũng có khá là nhiều cái project để đời như là Chinsu hay là như là Mirinda. Thì ngày hôm nay Hiếu Ân cũng như Duy sẽ cùng nhau chia sẻ cho chúng ta biết những cái câu chuyện về brand communication thông qua những cái câu chuyện thật của các bạn này, những cái dự án thật này, suy nghĩ thật, giải pháp thật và những cái bài học rất là thật. Đấy, thì xin cảm ơn ngày hôm nay hai bạn đã dành thời gian tới với cái chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Cảm ơn chị Vân. Cảm ơn Young Marketer Podcast đã có Duy và Ân đến đây với chương trình. Thì để mà mình bắt đầu cái buổi trò chuyện hôm nay, tất nhiên là bây giờ mình cũng đã trải qua một số cái section ở trong cái chương trình rồi. Chúng ta cũng đã có những cái buổi tổng quan về marketing. Ngay cái số vừa rồi thì mình có một cái buổi liên quan tới insight. Thì bữa hôm nay mình tới câu chuyện của brand communication. Thì thật ra trong câu chuyện truyền thông đó là một cái lĩnh vực mà vô cùng truyền cảm hứng mà bạn trẻ nào vừa mới bước vô ngành, đặc biệt là những bạn sinh viên, những bạn junior nào bước vô ngành thì sẽ được trải nghiệm cái câu chuyện làm truyền thông trước. Và các bạn thấy rất là hào hứng. Thì bây giờ mọi người ở đây cũng làm được 4 năm, 5 năm hơn rồi. Thì có thể nào cho các bạn một cái định nghĩa của riêng mình sau rất là nhiều năm làm communication, mình có được một cái câu chuyện, cái định nghĩa của riêng mình như thế nào là brand communication không? Thì đối với em thì đơn giản lắm. Em luôn cố gắng tức là đưa những cái định nghĩa phức tạp và những cái khái niệm đơn giản mà ai cũng có thể hiểu được. Thì brand communication với em là những câu chuyện mà nhãn hàng kể cho consumer của mình và tất cả mọi người. Thì vài ngày trước đây em có đọc một bài báo của bác Henry, tác giả của cuốn Lịch sử Nồi Người á. Thì bác nói là đất nước là những câu chuyện. Tức là bất kỳ đất nước là những câu chuyện. Thì cái câu này nó rất là insightful với em. Những đất nước nó được tạo ra những câu chuyện, những con người được tạo ra những câu chuyện. Thì brand cũng vậy, brand là được tạo ra những câu chuyện. Thì brand communication là một cái thế chủ động mà brand mình kể những câu chuyện mà khách hàng muốn nghe. Và để từ cái câu chuyện đó thì khách hàng tạo ra những cái perception của riêng mình trong cái chủ đích của nhãn hàng về nhãn hàng đó. Thì brand communication tóm lại là những câu chuyện mà nhãn hàng muốn cho khách hàng mình perceive về nhãn hàng của mình. Về phía creative thì em hiểu là brand communication nghĩa là cái cách mà mình activate và mình kể cái brand promise, cái lời hứa thương hiệu của một nhãn hàng, làm sao để cho mọi người bình thường, một đứa trẻ con cũng có thể hiểu được cái brand promise và cảm nhận được cái brand promise. Thì từ đó thì họ sẽ nhớ về cái brand của mình nhiều hơn. Thì có một cái hay trong cái chia sẻ của các bạn mình thấy chung thì Vân nghĩ là thứ nhất là câu chuyện kể một cái câu chuyện về thương hiệu. Tất nhiên câu chuyện về thương hiệu ở đây nó cũng sẽ phải xuất phát điểm từ cái gốc thương hiệu của mình, có một cái sản phẩm như thế nào, có cái lời hứa từ thương hiệu ra sao và mình kể nó. Nhưng mà cái kể đây không phải là kể không phải kể một chiều, mà sẽ là kể nó bằng cách mình hiểu người dùng, đúng không? Mình phải hiểu được cái nhu cầu, câu chuyện mà người ta muốn nghe, hiểu những cái vấn đề người ta để mình kể chuyện sao cho khớp. Thì trong cái quá trình mà Vân đi làm thì cũng có được trải nghiệm qua làm việc với nhà BTS. Thì đặc biệt là nhà BTS Kids là một cái nhà mà Vân nghĩ là có khá là nhiều tình cảm. Thì trong quá trình làm thì Vân thấy có một cái sự thay đổi của BTS, đặc biệt là trong mảng trẻ con. Thì cái sự thay đổi nó xuất phát từ năm 2019. Khi đó BTS bắt đầu tung ra một cái dòng sản phẩm, cũng như là tung ra một cái câu chuyện truyền thông mà Vân nghĩ thật sự rất là khác. Nó cool hơn rất là nhiều so với những cái BTS trẻ con trước đây mà mình từng biết tới. Thì đó là câu chuyện của cái truyền thông thương hiệu gọi là BTS Cool Kids Club. Thì Duy ở đây chính là cái người mà theo đuổi BTS Cool Kids Club ngay từ những cái ngày đầu tiên, và cũng là người phát triển sản phẩm, cũng là người làm những cái câu chuyện truyền thông. Thì cho mình hỏi là BTS Cool Kids Club tại sao mình lại có cái suy nghĩ thành lập BTS Cool Kids Club?
Nó cũng bắt đầu từ cái câu chuyện về Business Challenge. Thì thời điểm 4 năm trước thì BTX lúc đó mình đã là market leader của thị trường giày dép trẻ em Việt Nam rồi. Mình chiếm 25% thị phần trong một cái thị trường mình phải gọi là cực kỳ cạnh tranh và rất là phân mảng luôn. Tức là mỗi player mình chỉ có 1% thôi. Thì BTX nhưng mà 25% đó lại là cái challenge của BTX, tức là BTX không thể tăng trưởng được nữa trong vòng 3-4 năm liên tiếp. Thì mình mới đặt ra câu hỏi là cái vấn đề nó nằm ở đâu mà BTX mình không thể tăng trưởng được nữa. Thì khi mà mình audit kỹ hơn về thương hiệu, về business á, mình mới thấy là những người nào mà BTX mình có thể bán hàng được thì mình đã bán hết rồi. Tức là những bố mẹ mình thích những cái sản phẩm nó bền và nó đẹp vừa đủ. Còn có một cái nhóm khách hàng là những cái khách hàng bố mẹ premium, urban, và họ đòi hỏi nhiều hơn về mặt lifestyle. Họ đã disconnect với BTX một thời gian rất là lâu rồi. Thì đối với họ thì BTX là một cái thương hiệu nó của quá khứ, nó chỉ được cái bền thôi, chứ nó phải gọi là hơi truyền thống. Rồi thì cái challenge của mình lúc đó là làm sao mình để connect lại với cái nhóm đối tượng khách hàng này. Nó phải giải quyết được cái đầu tiên là cái mindset của họ là BTX không còn là một cái thương hiệu của truyền thống mà nó là một cái thương hiệu lifestyle, nó đại diện, nó relevant với cái nhóm khách hàng đó. Thì mình sẽ bắt đầu giải quyết câu chuyện đó bằng brand communication cái đầu tiên. Và mình tạo ra một cái brand communication platform, và sau đó thì mình tác động lại về mặt sản phẩm, về mặt channel, làm sao mình tạo ra một cái full business, một cái full flow mà nó đáp ứng được cái yêu cầu của một cái nhóm đối tượng khách hàng mới này. Cho Vân hỏi chút xíu ở đây đi. Thì trước khi đó mình disconnect với họ mà, thì trước khi mà họ mua BTX thông qua BTX Cool Kids Club thì họ mua sản phẩm gì? Thì họ sẽ có rất là nhiều lựa chọn, ví dụ như là những cái hàng những cái thương hiệu nước ngoài, Adidas, Nike. Giá tất nhiên là chênh lệch rất là nhiều so với BTX. Ngoài ra họ sẽ có hàng Thái Lan, hàng Trung Quốc. Thì tức là cái thị trường lúc này nó tuy là nó cạnh tranh nhưng mà cái phân khúc của BTX tức là hàng có thương hiệu và chất lượng tốt, giá thành vừa phải thì nó lại rất là trống. Thì cái câu chuyện của BTX mình là mình đã có sẵn những cái perception về mặt sản phẩm rất là tốt rồi. Thì mình chỉ giải quyết câu chuyện là làm sao người ta cảm thấy là BTX một cái brand nó lifestyle hơn, nó thời trang hơn và nó phù hợp với cái cuộc sống của những cái bố mẹ thành thị hiện đại này. Thì cái đó mình rất là dễ convert những cái bố mẹ mà trước đây thậm chí là họ sử dụng Adidas, Nike, bởi vì cái giá thành nó chênh lệch rất là lớn, và không phải là như người lớn mình có thể mang một đôi giày giống như là một cái collectible item. Mình có thể mua một đôi giày rất là đắt rồi sau đó thì mình mang nhiều năm, thì trẻ con nó lớn lên rất là nhanh, thì size nó tăng rất là nhanh, cho nên là BTX sẽ là một lựa chọn hoàn hảo cho họ nếu mà với cái mức giá đó và đảm bảo được cái tính lifestyle cho họ. Ở Desirade thì có một vài cái campaign, một vài cái gọi là chiến dịch truyền thông á mọi người, mà sẽ được gọi là làm case study rồi đi thi giải này giải kia. Thì trộm vía ở đây chúng ta có Ân là một cái người nắm khá là nhiều giải trong tay, và đặc biệt á có một cái case study của Ân làm với Mirinda tên là Chuyện Cũ Bỏ Qua, mà Vân phải gọi là một cái case study mà Vân vô cùng ngưỡng mộ. Làm sao mà mình có thể bước vào và đồng hành với cái nhãn hàng đã có mặt ở trên thị trường rất là lâu. Họ ở một cái stage gọi là ai cũng biết tới Mirinda rồi. Và làm sao mà họ có thể bước vào ở trong Tết, một cái mùa mà rất là nhiều thương hiệu cùng nói chuyện về Tết, cùng quảng cáo trong Tết mà vẫn thật sự khác biệt, nổi bật và được người dùng xem tới xem lui cái quảng cáo của mình, và thật sự hỗ trợ được rất là nhiều cho câu chuyện bán hàng. Thì ngày hôm nay với cái case của Mirinda Chuyện Cũ Bỏ Qua thì Ân sẽ chia sẻ cho chúng ta biết những cái câu chuyện này. Thì mời Ân đi, mình bắt đầu có thể chia sẻ cái hành trình từ đâu mà mình có câu chuyện Chuyện Cũ Bỏ Qua cho Mirinda. Cái lúc đó là cũng là năm đầu tiên em vô Redder làm luôn. Thì lúc đó là em được nhận cái brief từ Mirinda team, và cũng được mọi người debrief lại về brand rất là kỹ. Thì brand Mirinda được một cái heritage là mọi người đã consistently xây dựng, đó là fun enabler, là một thương hiệu mang đến niềm vui, mang đến tiếng cười cho tất cả mọi người. Thì cái lúc đó là Redder và Mirinda cùng nhau xây dựng cái thương hiệu Mirinda từ một brand rất là nhỏ, xong rồi cũng có được một cái số share nhất định trên thị trường. Lúc đó thì khách hàng, nói chung là mọi người đi field trip rồi đó, thì có thấy là Mirinda không chỉ là được enjoy, không chỉ được tiêu thụ bởi teenager nữa, mà là tất cả mọi người luôn, tức là ông bà, bố mẹ, con cháu đều enjoy Mirinda hết.
thì khách hàng mới make một cái decision, quyết định là sẽ mở rộng cái tệp khách hàng, rất là không chỉ bán cho teens nữa mà sẽ bán cho tất cả mọi người. Và cái campaign mà khởi điểm nó lại rơi vào trong campaign Tết, cũng là một dịp rất là phù hợp luôn, là mình bán cho buyers và mình bán cho consumer luôn. Nhưng mà đi kèm với lại cái việc mở rộng tệp khách hàng thành tất cả mọi người như vậy thì nó đi kèm với lại một cái ambition rất là lớn từ nhãn hàng giao cho tụi mình, đó là muốn trở thành top of mind brand trong nước ngọt, the second, đứng thứ 2. Đây là một cái đề bài rất là khoai để team luôn. Thì không biết đào đâu ra một cái insight mà nó vừa phải đủ rộng để mà nó relate, tất cả mọi người có thể relate với nó, mà nó vừa phải đủ sắc để mà nó khác so với lại tất cả các trade communication trên thị trường lúc đó, và nó phải vừa tạm gọi là vừa với lại brand. Tại brand lúc đó thì cũng là một cái tay chơi mới trong trade communication. Thì sau rất là nhiều buổi brainstorming với lại đồng nghiệp nè, rồi với lại chị CD, shout out cho chị Mai Lê, và even là về nhà thì cũng brainstorm với mẹ. Nói chung là đại diện cho cái tệp khách hàng mới mở rộng đó là các mẹ. Quy tụ chung những cái chia sẻ của mọi người á, nó có một cái điểm rất là common. Ai cũng nói là Tết là of course là phải vui, để mà mình đón một cái năm mới nó thật sự là nó vui vẻ, nó joyful. Nhưng mà nó có những cái rào cản khiến cho mọi người không thể vui trong ngày Tết. Ví dụ đi ha, là ngay những cái ngày mà trước Tết đó là mọi người sẽ dọn dẹp rất là nhiều, và mẹ Ân vô tình là để một cái bịch rác lấn sân qua cái nhà đối diện, và hai người, và thế là hàng xóm cãi lộn với nhau. Rồi even là khi mà nói chuyện với lại các đồng nghiệp ở trong công ty đi, thì mọi người đều kể là ví dụ như những cái chuyện nó như là chị em với nhau tị nạnh nhau về cái scope của cái việc nhà với nhau lúc mà chuẩn bị Tết, hoặc là Tết nội Tết ngoại, là một cái chuyện nó lúc nào nó cũng có với mọi người, thì làm sao mà còn vui được nữa đó. Thì từ đó Ân mới maybe đây là một cái phạm trù về mặt mình hiểu về người tiêu dùng, mà nó có thể open ra một cái space rất là lớn cho Minda connect được từ teenagers cho đến bố mẹ, even là người lớn tuổi hơn nữa. Thì cái lúc mà mình phát hiện ra được cái universal truth đó, mà nó connect được, nó relate được với lại tất cả mọi người á, thì mình liền lên trên Google, mình search tất cả những cái campaign Tết để coi là có ai đã đánh vào trong cái phạm trù này chưa, là những cái hiềm khích tụi nó ở trong nhà, ở trong nhà ngoài phố. Thì rất là may mắn là chưa có ai tap vô. Thì Tết mà là mọi người sẽ nói những cái câu chuyện rất là vui, rất là sum vầy nè, rồi đoàn viên, nói chung là vui vui vẻ vẻ. Nó lift ra một cái space rất là lớn cho Minda, là một cái space rất là khác biệt để mà Minda có thể làm communication. Vâng, có nghe Ân chia sẻ cái cách mà mình tìm ra cái insight cho chuyện của bỏ qua, là mình đi hỏi những cái người mà được gọi là đối tượng của mình đi, những cái người mẹ, rồi những cái người đồng nghiệp, những cái bạn teen. Cái câu hỏi có vẻ nó sẽ xuất phát từ thương hiệu là fun enabler, một cái người bật lên cái niềm vui. Thì câu hỏi sẽ là vậy thì cái gì đang cản trở người tiêu dùng của chúng ta không vui trong Tết? Thì Vân thấy là thực ra thiếu khiến mình không vui trong Tết nó có nhiều vô cùng. Thì tại sao thì lại là những cái câu chuyện kiểu chuyện cũ hay là chuyện tuổi muộn? Thực sự ra thì cái câu hỏi lúc đó là không phải là cái gì khiến cho bạn không vui trong Tết, mà cái câu hỏi là làm sao, ý là tiếng cười nó rất là hiển nhiên ở trong Tết, thì làm sao để cho nó ý nghĩa hơn so với lại cái default là mọi người đã rất vui rồi. Thì mọi người mới chia sẻ là thật sự ra là ai cũng biết là phải vui, nhưng mà thật sự là có những cái việc nó xảy ra và nó khiến cho mình không thể vui được nữa. Thì cái lúc đó mình đã double check về cái độ rộng, là ai cũng có thể relate. Mình đã double check về độ sắc, là chưa có một bạn, nói chung là một cái thương hiệu nào đã tap into. Thì mình sẽ quay về mình double check về cái brand của mình. Thật sự ra brand của mình từ xưa đến giờ more about là tạo nên tiếng cười, tức là mình làm comedy, mình làm hài
để mà nói chung là giúp cho mọi người có tiếng cười. Nhưng mà thật sự là mình chưa có tạo ra một cái chiều sâu hơn. Tiếng cười nó chỉ có ý nghĩa khi mà nó được đặt vô trong một cái context, một cái context mà ở đó tiếng cười nó sẽ khó có hơn. Thì mình đi sâu vô trong từng năm đi. Thì thật ra cái năm đầu tiên của Mirinda đầu năm cực kỳ thành công. Vân nghĩ cái bài hát Chuyện Cũ Bỏ Qua mà Bích Phương thể hiện nó vẫn là một trong những cái quảng cáo Tết mà thành công nhất của Dance Director tới thời điểm hiện tại, được nhiều view nhất. Năm nào cũng sẽ được mở đi, mở lại, mở tới, mở lui. Thì cho hỏi cái quá trình mình làm ra cái video nó nè, làm ra cái campaign nó nè, mình đã kích hoạt cái câu chuyện chung là Chuyện Cũ Bỏ Qua dưới một cái góc nhìn trong cái chiến dịch đó như thế nào? Thì sau khi mà bán được cái insight đó cho sếp tổng bên khách hàng á, thì bên mình bắt đầu kể một cái câu chuyện nó cũng rất là chân phương, rất là đời thôi. Tức là mình kiếm tất cả những cái hiềm khích tủn mũn mà mình double check với lại rất là nhiều đối tượng và ai cũng có thể thấy mình ở trong giọng. Ví dụ như là hai cô hàng xóm cãi lộn với nhau vì một bịch rác lấn sân nè, rồi chị em ở trong gia đình là tị nạnh nhau công việc ở trong nhà, rồi even là những đứa trẻ phá phách và làm hư đá banh bị bể kính hoặc là hư chậu cây cảnh của các cụ đó. Thì lúc đó thì mình sẽ kể những câu chuyện mà nếu mà người đó không trực tiếp làm cái chuyện đó thì vẫn có thể relate, vẫn có thể biết là cái chuyện đó có happen. Lúc đó thì music advertising là một cái rất là hot và cũng được mọi người rất là đón chờ. Thì đó mình quyết định là mình sẽ làm bài hát Tết. Sau khi mà có được cái execution key set đó thì mình bắt đầu mình cascade nó lên trên social nữa. Thì lúc này mình mới thấy là công nhận cái platform, cái insight này nó cũng rộng thiệt. Tức là nó được cascade lên cả trên social luôn, khi mà những năm đó là có những ca sĩ đụng độ nhau nè, cãi lộn nhau nè, những cái opposing fandoms, ví dụ như là Táo và Sung đó, thì nó đều là những cái hiềm khích mà nó hiện hữu sẵn và nó chỉ đợi Mirinda vào và kích hoạt nó lên thôi và giải hòa tất cả các bên đó. Thì nó là một cái cách mà mình đã triển khai cái campaign đó. Mình nói tiếp đi, thì bây giờ mình có cái năm thứ nhất vô cùng thành công, xong rồi thế đã có áp lực lên năm thứ hai đúng không? Qua năm thứ hai á, thì với cái sự góp tay chung của anh CD Nghĩa Đỗ thì team mình đã conceptualize được cái việc là chuyện cũ á, nó cũng giống như là đồng nát ve chai vậy đó, cuối năm rồi vứt nó ra khỏi nhà đi. Thì đó là một cái concept rất là strong trên hai phương diện. Một á, là đúng là đến Tết là mọi người sẽ dọn dẹp nhà cửa và mọi người sẽ vứt đồng nát ve chai ra khỏi nhà. Và cái thứ hai á, là đồng nát ve chai nó ở chung một cái level về mặt đời. Nếu mà người Việt Nam thì ai cũng biết đồng nát ve chai là gì, và ai cũng biết cái câu ai ve chai bán không đó là một cái câu mà ai cũng thể nhận ra được đó. Thì nó từ đó mình ra được team mình ra được cái final concept, đó là thu mua chuyện cũ và activate nó qua cái campaign là ai chuyện cũ bán không. Thì qua năm thứ hai thì mình lại chọn một cái người kể chuyện khác. Năm đầu tiên mình có Bích Phương, qua năm thứ hai là mình có Trúc Nhân. Đây là những cái ngôi sao đang lên để cùng với mình kể cái câu chuyện này. Mà cách mình chọn cũng rất là hay ha. Những cái bạn KOL cũng rất là consistent chung với cái platform của mình luôn. Những cái người mà nó vừa có một cái chất hại trong đó, rất là dễ thương, rất là hài hước, có thể giúp mình nói cái câu chuyện của thương hiệu mình ra một cách dễ chịu nhất với tất cả mọi người. Mình add in thêm một point á, nó làm ai chuyện cũ bán không á, nó lại tạo ra một cái brand role strong hơn về mặt concept cho Mirinda. Thay vì chỉ là một cô gái đi mời nước tất cả mọi người, thì bây giờ đã trở thành là một cái người thu mua chuyện cũ, nó cụ thể hơn đối với lại người tiêu dùng, và nó khác biệt hơn để cho mọi người có thể nhớ về nó. So với từ năm nhất tới năm thứ hai á,
cái thứ khác nhau ở đây chính là cái về mặt big idea creative mà mình chọn và mình kết hoạt ra về mặt hình ảnh. Nhưng mà thật ra cái cốt lõi câu chuyện nó vẫn là giống nhau, đúng không? Nó vẫn là những cái hiềm khích, cái túi rác nhà này lớn sang qua nhà kia, nhà này hát karaoke to quá làm cho nhà kia bực bội. Tiếp tới một cái năm nữa đi, thật ra năm nay Vân thấy mình vẫn làm Redder vẫn là Mirinda. Trong câu chuyện vẫn thấy có cái tứ câu chuyện của Bỏ Qua. Nhưng mà cái cách mà mình khai thác cái tên này và khai thác cái insight thì có vẻ như là mình đang rời khỏi chuyện của Bỏ Qua, có đúng không? Nó vừa đúng, nó vừa không. Mình bắt đầu từ cái không ha. Nó không đúng ở chỗ là thật sự ra là cái lỗi khi mà mình bắt đầu come up with cái idea để mà cho campaign mùa 4 này á, nó vẫn bắt đầu từ việc là năm 2021 vừa rồi là một cái năm nói chung là mọi người có rất là nhiều những cái gánh nặng, những cái âu lo. Cái brand promise, cái lời hứa thương hiệu của mình á, lại càng trở nên ý nghĩa hơn nếu mà mình có thể kêu gọi mọi người là hãy bỏ qua những cái chuyện cũ, những cái gánh nặng đó, và mình bật lên được cái ý là ok, nhà của mình á, đối với đặc biệt là Tết năm nay á, khi mà cả nhà có thể cùng cười với nhau, gác đi những cái chuyện cũ, những cái âu lo đó, thì nhà mình thật sự là có phúc. Thì cái đó là cái starting thought của team để mà come up with cái idea là Tết cười thả ga là nhà có phúc cho campaign. Thì thật sự ra là bí mật bật mí ha, là cái cách mà mình shift và mình redefine, mình chuyển dịch cái definition của chữ chuyện cũ là từ hiềm khích, những cái hiềm khích tủn muỗn, những cái tị nạnh ở trong gia đình á, sang thành một cái làm những cái gánh nặng, những cái âu lo dựa trên context của năm 2021. Thì đó là một cái cách mà mình đã bán cho khách hàng 2 năm trời. Nhưng mà đến năm Covid thứ 2 thì khách hàng mới mua. Cho hỏi một câu thôi, thật ra cái gốc nó vẫn là câu chuyện cũ. Mình đang năm thứ tư này thì mình chuyển dịch cái nghĩa là từ những cái hiềm khích thành câu chuyện những cái gánh nặng và lo âu. Thì cớ sao mình không dùng cái tên chuyện cũ Bỏ Qua 4 để đặt cho cái campaign này, mà mình phải đặt cái tên là Tết cười thả ga là nhà có phúc? Tôi nghĩ là nó cũng back lại cái điểm hồi nãy mà chị Vân cũng có pick up, tức là về mặt một lon nước, một thương hiệu nước ngọt á, thì rất là khó để mà giải quyết được vấn đề về mặt gánh nặng, về mặt âu lo của năm 2021. Nếu mà mình làm á là nó bị bự hơn quá so với lại cái sản phẩm của mình. Nói chung là team cũng go back and forth rất là nhiều với lại khách hàng, và cái final decision quyết định đó là mình vẫn giữ cái context là chuyện cũ redefine là gánh nặng và âu lo, mình execution nó một cách vui tươi nhất có thể. Nói chung là mình move mọi người forward đến một cái năm mới vui vẻ hơn, chứ không cần phải điểm lại, nhắc lại quá nhiều về gánh nặng âu lo. Thì nó là một cái mà nó team nghĩ là nó sẽ bị phản cảm cho năm vừa rồi. Rõ ràng đúng không? Cái yêu cầu của khách hàng là em ơi, làm cho anh cái communication mà anh trở thành top 2 brand về nước ngọt trong Tết. Mình có làm được cái chuyện đó không? Thì mỗi năm á thì Kanta cũng có trả cái Tết campaign research. Thật sự ra thì cái campaign chuyện của Bỏ Qua mùa 1 á là mình chỉ activate ở trên digital và social thôi. Thì năm đó rất là may mắn là nó trở thành top 1 digital ad. Nhưng mà về mặt brand awareness và brand recognition á, thì mình chỉ đứng khoảng, không nhớ rõ lắm, nhưng mà đứng khoảng top 4, top 5 thôi. Xong rồi sau đó thì nhờ vào sếp tổng ở bên khách hàng và sếp tổng bên mình cùng nhau, cùng đồng thuận đó là một cái insight platform và tiếp tục nó. Thì năm sau thì mình làm mình activate trên TV luôn, đồng thời là trên digital và social. Thì năm đó thì Minda trở thành là, nếu mà nhớ không lầm là top 2 về mặt top of mind trong ngành nước ngọt. Thật sự là câu chuyện của Bỏ Qua nó có một cái tác động tới câu chuyện xây dựng thương hiệu. Nhưng mà cái đó thì nó làm, thật sự là Ân cũng rất là may mắn khi mà
được mọi người tin tưởng vào trong cái insight platform của mình, và đồng ý là cũng continue years upon years. Nếu mà mọi người nhìn á, là rõ ràng là năm 1 nó thành công hơn nhiều so với lại những năm còn lại. Nhưng mà như hồi nãy Ân có share á, tức là đó chỉ là số view ở trên YouTube thôi, nó chỉ là những cái social interaction thôi. Còn cái mà mình as creative và cũng như là marketers á, nên lưu tâm á, nó là những con số về brand health check. Nó thật sự nó quan trọng hơn rất là nhiều so với lại là những cái số view đó. Thì rõ ràng á, là even though là những view nó drop dần theo từng năm, nhưng mà về mặt brand health và brand recognition top of mind á, thì mình lên. Chuyện cô Bảo Qua của Ân á, là một cái case mà Vân nghĩ rất là hay trong cái chuyện là làm sao mình dùng truyền thông mà có thể giúp thương hiệu thật sự, Vân nghĩ là nổi bật trong một cái bối cảnh Tết, nơi mà rất nhiều thương hiệu cùng nhau chạy truyền thông. Mọi người thật sự biết là về câu chuyện inventory mặt media trong Tết đó chắc là rất là kinh khủng khiếp. Mirinda thì theo như Vân hiểu là cũng lúc đó cũng không phải là một thương hiệu có quá nhiều ngân sách, thành ra cái cách mà mình lựa chọn nó bắt buộc nó phải rất là khác, bắt buộc nó phải rất là ý nghĩa, và nó bắt buộc nó phải cực kỳ relevant tới cái đối tượng của mình đã được mở rộng hơn, không phải chỉ là teen nữa mà bây giờ là cho tất cả mọi người mất rồi. Và cái cách mình đã khai thác câu chuyện đó nó hiệu quả thì Ân đã có chia sẻ cho chúng ta, thì chúng mình đều nhìn thấy câu chuyện là brand communication thật sự nó giúp cho thương hiệu đạt được những cái chỉ số về mặt tăng trưởng, đáp ứng được những cái mục tiêu về mặt marketing. Ở đây thì cụ thể nó là build được cái relevance tới nhiều đối tượng hơn, và giúp cho mình thật sự outstand và lên top 2 về mặt top of mind trong những cái nhãn hàng nước trong mùa Tết. Rất là cảm ơn Ân về cái khai chia sẻ của mình. Thì mình vừa mới được Duy chia sẻ về câu chuyện của một cái new way of parenting, đúng không? Những cái người bố, những cái người mẹ mà trước đây Vân nghĩ là họ cũng là những cái người đã từng mang những cái đôi BTS suốt cái tuổi thơ của họ. Bây giờ họ lớn lên, họ có những đứa con, họ somehow trong người họ đã có cái sự kết nối rất là về mặt ký ức với BTS rồi, và bây giờ họ đang mất đi sự kết nối với cái dòng tiếp theo của BTS cho con họ. Thì cái giá trị, cái thứ mà thương hiệu của mình phải làm đó sẽ tạo sự kết nối. Thì cái sự kết nối đó, team nhà mình đã chọn cái sự kết nối để build on cái coolness như thế nào, về sản phẩm hay là về mặt channel hay là về mặt truyền thông. Đầu tiên cái challenge mà ban đầu em có nói thì nó vẫn là mất sự kết nối về nhận thức về thương hiệu thôi. Tức là đối với họ là BTS là một cái gì đó rất là truyền thống, rất là không cool, không lifestyle. Thì đầu tiên mình phải giải quyết được cái vấn đề đó đã. Làm sao thay đổi toàn bộ nhận thức của họ từ một cái brand rất là truyền thống, rất không lifestyle thành một cái BTS mới hoàn toàn, và nó relate với lại cuộc sống của họ, với cái lifestyle hiện tại của họ. Cho nên đó là cái lý do vì sao mà team bắt đầu mở ra một cái platform mà nó phải central around cái câu chuyện là communication platform, làm sao mình educate được những từng khách hàng này là BTS Kids bây giờ đã khác lắm rồi. Tuy nhiên thì chắc chắn là không thể nào một cái brand mà mình giải quyết cái disconnection với khách hàng chỉ với câu chuyện communication được. Mình phải nhìn lại tất cả các touch point và tất cả các customer experience của họ. Họ cần cái gì, họ cần brand thay đổi cái gì. Thì đối với BTS Kids thì nó phải bắt đầu nguồn cội nó là sản phẩm nó phải phù hợp với đã. Cái thứ hai là về mặt retail experience, mình phải thay đổi như thế nào nó phù hợp với communication platform mới. Thì mình bước vô trong cái communication của mình luôn đi, về câu chuyện của Queen Kids Club. Cái nền tảng insight gì là trẻ con mà mình đã chọn, cái cách mà mình gọi là cool kids, đúng không? Thật ra bây giờ con nít nào cool thì cũng những cool, mà cái cool của BTS khác với cái cool của những cái bạn về kids khác ra sao? Chứ là mình bắt đầu chuyện là tình nghĩa. Queen Kids Club là gì đã? Mấy bạn nãy giờ nghe Queen Kids Club nhiều quá rồi nhưng mà không biết nó là gì. Thì Queen Kids Club nói gọn gàng là câu lạc bộ của những đứa trẻ không ngoan. Tức là những đứa trẻ rất là tinh nghịch, những đứa trẻ rất là tự do, có thể hơi tinh nghịch, hơi lấu cá, hơi lém lĩnh một xíu, nhưng mà cái một điều chắc chắn là tụi nó sống đúng với cái bản chất của mình và tụi nó happy về chuyện đó. Nó sẽ connect với câu chuyện cái điều mà mong muốn của cái nhóm bố mẹ lúc nãy mình đã define như thế nào. Bố mẹ cũng đó là một cái điểm matching point giữa BTS và bố mẹ. Cùng có một cái parenting method mà tao muốn là những đứa con mình đều phát triển như thế,
Tuy nhiên là BTS thì mình sẽ chọn pick up ra một cái cách kể chuyện riêng, để khi mà mọi người nói tới câu chuyện giáo dục trẻ con theo đúng cái cá tính của mình, đúng cái bản chất của mình, là người ta nhớ ngay tới BTS. Thì có một cái quan sát á, là khi mà team work với nhau á, thì khi mà những đứa trẻ mà nó tự chơi với nhau á, thì lúc đó tụi nó mới đúng là tụi nó. Khi có ba mẹ thì tụi nó là một cái phiên bản mà theo expectation của ba mẹ. Những đứa trẻ nó trước mặt ba mẹ là ngoan, rất là vâng lời, và nó làm đúng những cái gì mà ba mẹ nó muốn. Tuy nhiên là không có ba mẹ, chỉ còn những đứa trẻ với nhau thôi, thì là những đứa trẻ rất là lá cá, những đứa trẻ rất là bày trò, những đứa trẻ chuyền bánh dưới học bàn trong lớp học chẳng hạn. Thì cái đó mới chính là những cái tạo nên cái cá tính và cái bản chất riêng của trẻ. Và khi mà mình để tụi nó mà thể hiện được những cá tính đó và sống theo cái cách mà tụi nó vốn là như vậy á, thì tụi nó mới phát triển được, và tụi nó mới mình hay gọi là có một cái happy childhood được. Happy childhood là một cái vision chung của BTS luôn, tức là BTS luôn muốn xây dựng một cái thế hệ trẻ em mà mình phải nói về câu chuyện là lớn lên một cách hạnh phúc. Và cái platform của GitLab này chắc chắn nó sẽ không thể nào mà nó chống lại được những gì mà Ben đã xây dựng được rồi. Thì nó sẽ là một bước phát triển tiếp theo. Những đứa trẻ nào mà nó được phát triển, được sống đúng với cái cá tính của mình, đúng với cái bản chất của mình, là những đứa trẻ được lớn lên hạnh phúc. Và BTS mình separate cái điều đó cùng bố mẹ để tuyên truyền cái cách parenting đó, cái cách để cho con mình được phát triển như vậy. Mình bàn tới cái trọng tâm hơn nữa của cái chủ đề hôm nay là brand communication. Thì bây giờ mình có một cái communication platform rồi là BTS Cool Kids Club, dựa trên một cái nền tảng insight về parenting, insight về trẻ con. Thì bây giờ cái cách mà thương hiệu của mình đó, mình activate nó, mình khai thác nó qua từng mùa như thế nào? Cái platform của Kids Club thì ra một cái platform rất lớn. Khi mà nói về chất riêng thì cái thứ nhất là nó là một cái universal truth. Đứa trẻ nào có chất riêng và ai cũng muốn thể hiện cái chất riêng của mình hết, và cái đó cũng là cái bố mẹ muốn, giống như mình nói rồi. Cho nên là cái chuyện mà để mình pick up được những cái campaign insight để mình activate mỗi mùa thì tương đối là dễ, nhưng mình sẽ cần có những cái công thức làm sao mình chọn được insight. Cái thứ nhất là về mặt occasion, mình phải focus vào cái này hơi về business một xíu, thì nó sẽ tùy thuộc vào business occasion, tùy thuộc vào cái occasion đó là như thế nào, nó là festive hay nó là back to school, thì mình sẽ chọn những cái insight phù hợp cho những cái occasion đó. Ví dụ như mình nói về câu chuyện back to school thì mình sẽ tập trung vào trong trường tụi nó thể hiện cái tính đó ra riêng như thế nào, và mình khuyến khích tụi nó thể hiện như thế nào. Trong festive thì về mình sẽ nói về câu chuyện là imagination của tụi nhỏ, nó quan trọng như thế nào với tụi nhỏ và nó ảnh hưởng đến cái hành trình phát triển của tụi nhỏ như thế nào. Thôi bây giờ mình đào sâu tiếp vô trong câu chuyện của Cool Kids Club. Mà Vân thấy á, là Cool Kids Club đang được gọi là activate khá thành công ở trong cái mùa back to school. Rõ ràng là cái mùa bán hàng của mình rồi, và đó là mùa con nít nó tụ hội với nhau, nơi mà mỗi đứa trẻ, cái chất riêng của đứa trẻ sẽ rất là dễ dàng được khai thác. Thì cái cách thương hiệu của mình đã khai thác cái câu chuyện trên những cái mùa của back to school như thế nào? Cái mùa đầu tiên thì khi mình ra đời Cool Kids Club thì mọi thứ nó chưa sẵn sàng, cho nên là brand communication nó là cái bước đi đầu tiên để nó set up tất cả mọi thứ về mặt mindset cho consumer của mình, và nó mang tính giới thiệu nhiều hơn. Cho nên là cái mùa đầu tiên mình làm một câu chuyện duy nhất là để cho consumer hiểu cái Cool Kids Club của mình là cái gì. Cool Kids Club là một cái thế giới không có ba mẹ và trẻ con được thể hiện chất riêng. That's it. Đó là mục tiêu của mùa đầu tiên. Cho nên là mình thấy là bắt đầu cái video clip, cái TVC của mùa đầu tiên đó là cảnh ba đứa nhỏ nó tạm biệt ba mẹ nó, và bắt đầu nó bước vào trường. Và kể từ cái giây phút mà nó bước vào trường đó thì nó mới expose ra, nó mới thể hiện cái bản thân nó như thế nào. Qua tới mùa thứ hai thì mình lại thêm một cái challenge là làm sao để mình thể hiện cái brand role nó rõ ràng hơn. Giống như mình đã nói thì cái trẻ con ở trong trường học á, nó bị đóng khung như nhau, tụi nó mặc những cái bộ uniform, bộ đồng phục như nhau, tóc tai thì cũng phải cắt theo một cái parem của trường, giày dép nhiều trường còn quy định là phải mang cùng kiểu nữa. Thì mình thấy là đây là một cái truth, nó rất là một cái chỗ có thể BTS dâm vào, là ở cái môi trường mà trẻ con tất cả đều nhìn giống như nhau rồi đó, thì cái gì sẽ là cái thể hiện cái sự khác biệt của nó, cái gì thể hiện cái chất riêng của nó. Thì cái đôi giày rõ ràng là cái thứ rõ ràng nhất. Thì để thể hiện cái vai trò của cái đôi giày nó rõ ràng thì mình sẽ nói về một cái thế giới khác mà nó cũng không có bố mẹ, nó cũng không có thầy cô, tức là những người lớn. Đó là thế giới under the table, ở dưới mặt bàn. Thì ở dưới mặt bàn đó, nơi mà những đôi giày tụi nó đang mang những đôi giày mà thể hiện cá tính riêng của tụi nó, và tụi nó đang sống một cái thế giới hoàn toàn khác luôn.
trên mặt bàn là những đứa trẻ đang ngoan ngoãn nghe cô chăm chú giảng bài, dưới mặt bàn là những đôi giày rất là cool, rất là hiền cá tính và đang truyền tay nhau những mẩu giấy, đang chơi những trò chơi với nhau, hay là đang là có những cuộc hội thoại với nhau dưới mặt bàn chẳng hạn. Thì nó mở ra một cái thế giới mới cho BT Kids, mình có thể activate những mùa sau này luôn. Tức là cái thế giới dưới mặt bàn, cái thế giới mà giày dép nó có một cái vai trò rất là rõ ràng. Nó cũng thể hiện được cái câu chuyện là cá tính của tụi nhỏ nó thể hiện ở một cái thế giới không có người lớn như thế nào. Thì tự chung mà hai cái mùa vừa rồi mà Duy share á, Vân thấy á là nó có vẻ sẽ không phải chỉ kết nối được với trẻ con mà sự nó là kết nối với lại cả bố mẹ nữa ha. Thật ra cái câu chuyện mà chị thời con nít, thời còn đi học mà tụi mình truyền giấy nhau dưới mặt bàn, mình quăng đồ ăn từ bạn này qua bạn khác, hay là mình đá cái cuốn tập, hay là đá trái bóng từ người này tới người kia, nó là một câu chuyện mà diễn ra không phải chỉ thế hệ của trẻ con bây giờ. Thật ra hồi của ba mẹ nó đã là như thế rồi, thì nó là cái câu chuyện chung mà thật ra bố mẹ cũng có thể cảm thấy mình ở trong đó luôn. Thì thật ra thì khi mà làm communication cho trẻ em á, thì một điều mình cố gắng tìm những câu chuyện nào mà nó thể gợi lại cảm giác nostalgia, những cảm giác hoài cổ cho bố mẹ. Tức đây là câu chuyện mà con mình đã trải qua, nhưng mà trước đây mình cũng đã trải qua những câu chuyện như thế này, cảm giác nó thân thuộc và nó xây dựng được cảm như thế nào. Và mình gieo một cái tone and mood, thì Vân thấy là tone and mood là cái thứ khác nhất, thì nó sẽ gieo một cái tone and mood rất là tinh nghịch, vô cùng ranh ma và láu cá. Những đứa nhỏ trong những cái video hay là những cái bộ concept của BTS sẽ luôn luôn rất là láu cá, rất là tinh ranh. Khuất mắt người lớn một cái thì không biết con sẽ biến thành cái gì bây giờ, thì bố mẹ cũng sẽ tò mò. Tinh ranh tức là cái cái hình ảnh mà BTS hay đưa ra communication tinh ranh, bởi vì những đứa trẻ gọi là sao ta, nổi bật nhất ở trong một cái tập thể. Tuy nhiên mà cái thông điệp mà BTS Kids muốn nói thì nó rộng hơn thế, không chỉ là những đứa trẻ tinh ranh tinh nghịch thì mới là những đứa trẻ có chất riêng. Một đứa màu sách tối ngày vẫn thích sách, vẫn là một đứa trẻ có chất riêng. Cho nên là BTS Kids luôn cố gắng embrace tất cả những cái chất riêng đó. Cho nên là mọi người thấy là thông thường thì những cái work của BTS thì mình sẽ có nhiều phần khác nhau, mình feature rất là nhiều những cái tính cách khác nhau của những đứa trẻ. Có thể những đứa trẻ kiểu rất là nhạy cảm, những bé trai rất là nhạy cảm luôn, thu mình. Ok, điều đó ok. Bố mẹ không nhất thiết là phải nói con phải ra ngoài kia chơi với các bạn đi, con phải lớn tiếng lên. Cái chuyện nhạy cảm là nó là một cái điều đặc ăn của con, và con thể phát triển theo hướng đó. Có thể những đứa trẻ tinh nghịch, có thể những cô gái nhưng mà rất là thích thể thao, rất là năng động, thì BTS mình luôn cố gắng mình embrace, mình nâng niu được tất cả những cái nét riêng đó. Bạn thấy cái câu chuyện của BTS Con Kết Club á, nó không phải chỉ dừng lại ở mỗi dòng Kids, mà trong những cái chiến dịch mà 8 tháng 3 mà Vân có gì thực hiện cho cái dòng về phụ nữ, thì cũng có kết nối với dòng trẻ con, ở đây là các bé gái, thì cũng được thừa hưởng một phần câu chuyện mà của BTS Con Kết Club mang lại. Con cứ thật là chính con cứ ước mơ của riêng con, chỉ cần con dám ước thôi là bố mẹ sẵn sàng ủng hộ. Thì nó cũng là một cái phần của BTS Con Kết Club, nó ảnh hưởng tới những cái chiến dịch khác nữa. Đó là một cái điểm sáng rất là mạnh mẽ. Có một cái điều mà Vân thực sự cũng làm nhiều thương hiệu, nhận nhiều các client brief khác nhau, thì thật sự là không nhiều thương hiệu họ chọn làm brand communication platform. Thật sự sau hai case của Ân hay là hai case của Huy của Duy share á, thì mình sẽ thấy là làm communication platform nó giới hạn mình lại trong một cái nhóm insight nhất định, trong một cái nhóm creative nhất định, và tìm được cái angle mới cho nó thật sự không dễ. Nhưng mà là một cái người làm brand đi, như Ân thì bây giờ làm agency thì phải nhận một cái client brief rồi, nhưng là một cái người làm brand như Duy á, thì tại sao ở BTS Duy và các anh chị chọn làm brand communication platform mặc dù biết là nó sẽ khó? Đối với em thì cái brand communication platform nó giống như là một cái sub brand essence, tức là một cái brand idea ở mức độ nhỏ hơn. Tại vì mình đang muốn giải quyết một cái business challenge rất là lớn, mình muốn nói một câu chuyện rất là lớn, thì mình phải làm một cái brand platform đủ lớn để mình giải quyết được toàn một câu chuyện đó. Và tất nhiên là không thể nào mà mình nói một mùa là tất cả những cái đối tượng khách hàng của mình đều aware được câu chuyện đó và họ view up được cái brand love với cái platform đó. Cho nên chắc chắn là mình sẽ phải nói lặp đi lặp lại để cho họ thấm được cái câu chuyện của mình. Thật ra nó chỉ là một câu chuyện và mình activate ở những cái occasion khác nhau. Mình chọn những cái lát cắt nhỏ hơn của câu chuyện đó để mình nói về câu chuyện của mình thôi. Nó cũng bắt đầu từ cái business challenge của mình. Câu chuyện của mình là tăng trưởng trong dài hạn, chứ không phải là mình cứ mua back to school năm đó mình tăng trưởng được 20% là ok. Mình phải recruit được cả một cái nhóm khách hàng mới, một cái generation mới cho BTS Kids
thì nó phải là một câu chuyện về mặt dài hạn để mình giải quyết một bài toán lớn về mặt business. Cũng có một cái add-in point cho Duy, tức là nếu mà cái vấn đề mà mình giải quyết đó là perception, hoặc là mình muốn mọi người nhớ về mình, thì trong psychology á, cũng mọi người thực sự là não mọi người rất là đơn giản á. Mọi người chỉ cần được nghe đi nghe lại một cái thông điệp, ví dụ như là nóng trong người 3 chấm, là mọi người sẽ tự động recall ra một cái message. Và cái đó là cái mà cái lúc mà mình làm chuyện của Bó Qua là mình cũng take note cái chuyện đó. Tức là instead of làm, thay vì là mỗi năm mình sẽ làm một cái bài hát mới, một cái giai điệu mới, mình chọn là mình chỉ thay đổi lời bài hát thôi, và mình giữ nguyên giai điệu, mình giữ nguyên cái key hook, đó là cái chorus của cái điệp khúc của cái bài nhạc. Mình chỉ đổi cái khúc verse lúc đầu thôi. Qua 3 năm thì mọi người sẽ nhớ cái giai điệu rất là nhiều, và nó ghi vào trong cái não của người tiêu dùng, cùng với là cái thông điệp là chuyện của mình Bó Qua. Thì tôi nghĩ là cái đó cũng là một cái tạm gọi là success story để mà inspire các marketer và cũng như là các bạn creative á. Tức là mình không nhất thiết là lúc nào mình cũng phải làm mới. Đúng, làm mới rất là exciting, nhưng nếu mà mình thương một cái thương hiệu và mình muốn cái thương hiệu đó được đi vào trong não tâm trí của mọi người á, thì thật sự là mình nên làm nó rất là consistent. Mình không sợ bị chê là làm cũ á mọi người. Là hồi trước á, lúc mà mình làm chung với những cái anh chị lớn ấy, cũng hay được khuyên á, là các em khi mà mỗi lần làm mà truyền thông á, hãy luôn luôn freshly consistent. Là sao? Là tất nhiên là mình kể brand communication là mình kể cái câu chuyện về một cái giá trị của thương hiệu, và phải kể nó đi, kể nó lại, kể tới, kể lui. Và tại vì sao người tiêu dùng họ không có nghe mình một lần là họ nhớ liền, mà họ phải nghe đi nghe lại, nghe từ năm này sang năm khác, thì họ chăng hết cái câu chuyện của mình mới được gieo vào đầu của người dùng. Đó là câu chuyện giá trị của consistent. Nó khiến cho equity của thương hiệu, giá trị promise của thương hiệu được xây dựng trong đầu người dùng một cách cụ thể và rõ ràng hơn qua năm tháng. Nhưng mà tất nhiên là bởi vì mình làm communication, nó cũng có giá trị của chất xám về mặt creative ở trong đó. Thì mình kể câu chuyện đó không phải nào kể cũ được, đúng không? Kể mới thì nó phải xa tịch chứ mọi người. Marketer hay là creative mà làm gì cũng phải bỏ thêm chất mới. Đó là câu chuyện của mình freshly. Mình look at cái platform hoặc là cái brand promise để mà mình kể. Thì tụ chung lại nãy giờ nghe mọi người nói rất là nhiều về brand communication là gì, những cái chia sẻ của mọi người về câu chuyện làm brand communication cho Mirinda trong mùa Tết, cũng như là làm brand communication cho BTS để mà thay đổi một cái hình tượng cũ của BTS. Thì Vân xin tóm tắt lại một chút xíu cái nhận định của Vân về brand communication là gì thôi, một câu thôi. Đó là mình có brand communication là mình có thể kể câu chuyện về lời hứa của thương hiệu một cách mới mẻ và rất là consistent, rất là thống nhất qua nhiều năm. Ok, bây giờ mình tới cái hồi kết của chương trình. Thì thường nhân marketer podcast sẽ dành ra 3 cái câu hỏi nó mang tính cá nhân hơn. Nãy giờ mình toàn hỏi những câu hỏi làm nghề thôi, đúng không mọi người? Bây giờ bạn sẽ đặt câu hỏi, xong rồi hai bạn sẽ chia sẻ cái câu trả lời của mình qua câu hỏi đó ha. Câu hỏi thứ nhất: nếu mà mình bỏ qua những cái giá trị liên quan tới thành công, liên quan tới hiệu quả, mà mình được chọn một cái dự án mình thấy thật sự rất là ý nghĩa với mình rất là mê, rất là sướng khi mình làm dự án đó, thì dự án đó là dự án nào? Dễ, trong ngành của mình thì mọi người dễ chọn những cái campaign mà nó thành công, nó hiệu quả, nó build lên cái tên tuổi của mình ở trên thị trường. Nhưng mà đối với em á, thì em rất là mê cái bài mà em đã dự thi cho Young Marketers cái thời đó em thi. Thì basically mà nó cũng rất là trùng hợp nha, là nó là đề của Business Kit. Nói chung là cái đề là kêu gọi mọi người hãy xây dựng một cái platform cho Business Kit để mà nói chung là relaunch hay là renew, refresh cái brand á. Thì team của Ân á là đã propose là mình hãy làm giày nổi, là bởi vì á
Ân thấy á, nó là một cái, nó mang một giá trị rất là lớn và nó solve được một cái problem rất là burning và nó cũng rất là important, đó là trẻ em bị chết đuối, đặc biệt là ở miền Trung. Cái bài dự thi đó thì cũng rất là may mắn là được các giám khảo rất là buy in và cũng cho mình thắng giải nhất champion, và từ đó là nó lead con đường sự nghiệp của mình đi theo ngành quảng cáo luôn, đi theo marketing luôn. Thì đó là một cái dự án thấy rất là có ý nghĩa. Tiếp câu chuyện của Ân, tức là tất nhiên là BTS Kids rồi. Thật ra thì con đường marketing của em thì nó gắn liền với BTS Kids thôi. Thì đúng là khi mà làm marketing một thời gian dài á, thì mình bắt đầu có một cái suy nghĩ, em không biết là mọi người sao, nhưng mà em á bắt đầu thấy những thứ mình làm nó bị vô nghĩa. Thành công thì sao, market share tăng lên thì sao, top of mind tăng lên thì sao, tức là nó đóng góp gì cho xã hội á. Cho nên là giống như là cái tinh thần của young marketer, nói cái này hơi quảng cáo quá ha. Làm marketing good purpose thì mình luôn cố gắng là mình đưa những cái positive message, những cái purpose và những cái work của mình làm sao thì nó vẫn là một cái job để kiếm tiền đó, để tăng share cho công ty đó, nhưng mà cái tác động của nó còn lớn hơn vậy. Nó đưa tới những cái thông điệp nó rất là tích cực cho người tiêu dùng. Thì GoodKidLove cũng là một cái platform, cũng là cái dự án mà em hài lòng nhất tới hiện tại. Bởi vì thật ra thì ở Việt Nam á, thì bố mẹ thì vẫn còn rất là truyền thống. Mình thấy những cái định nghĩa như là kiểu Tiger Mom hay là Helicopter Mom parents thì nó rất là phổ biến ở châu Á hay là tại Việt Nam. Tại vì bố mẹ đặt quá nhiều kỳ vọng cho con, bố mẹ quá bảo bọc con, và bố mẹ đưa ra quá nhiều cái khuôn mẫu để con mình có thể vào cái khuôn mẫu của bố mẹ. Cho nên là trẻ em Việt Nam và trẻ em châu Á nói chung á, thì mình thấy là tụi nó không có thể tự do phát triển được. Thứ nhất là phát triển được cái chất riêng, cái cá tính của tụi nó. Cho nên thấy là trẻ em Việt Nam với trẻ em phương Tây nó rất là khác nhau về cái sự tự tin. Trẻ em phương Tây nó rất là tự tin, tụi nó đã được build up cái confidence từ nhỏ rồi. Tụi nó là nhất, tụi nó là số 1. Còn trẻ em Việt Nam thì không, tụi nó có những cái khuôn phải đưa vào. Cho nên là với GoodKidLove thì mình luôn cố gắng để cho con bạn nó tự do cái thể hiện cá tính của mình đi. Có một cái điểm rất là nhỏ thôi mà trong cái mùa của GoodKidLove mình luôn cố gắng mình đưa vào, đó là những đứa trẻ trai mà mặc đồ và mang giày màu hồng và tím. Tức là đó, nó cũng là một cái khuôn mẫu truyền thống của Việt Nam vậy. Tức là trong công ty có những anh chị rất là serious về chuyện đó. Không, con tôi là con trai, phải mạnh mẽ, phải mang giày màu đen, phải nghĩ. Thì GoodKidLove luôn cố gắng đưa ra vô những cái chi tiết nhỏ nhỏ đó. Con trai thì sensitive, thì nhạy cảm đó thì sao, thì mang giày hồng giày tím đó thì sao. Mình cố gắng mình bình thường hóa những cái hình ảnh đó, những cái khái niệm đó, để rồi thì rất là mong muốn là xã hội tới một lúc nó thay đổi như là cái gì mình đã vision cho GoodKidLove. Thật sự là mình được làm một cái thương hiệu mà nó có giá trị, mà nó mở lòng để cho mình làm những cái giá trị á, mình thật sự cảm thấy rất là sướng khi mình được làm những thương hiệu đó ha. Ok, bây giờ mình có câu hỏi số 2 là trong cái quá trình mình làm nghề á, từ lúc mình còn junior thì bây giờ mình cũng đã làm khá là nhiều năm, cũng senior hơn rất là nhiều rồi. Vậy thì có những cái quan điểm gì về nghề trong mọi người đã thay đổi không? Em ước gì hồi trước giờ mình buông lụa hơn. Tức là gần đây em thấy một cái sự khác biệt là cái cách mình đặt vấn đề với mọi thứ nó thay đổi hoàn toàn cái cách mình tiếp cận nó. Tức là thay vì mình đặt cái vấn đề là làm sao mình có thể làm tốt cái campaign này như là mọi người đã làm, thì khi mình đổi cái cách đặt vấn đề là làm sao mình có thể disrupt được cái thị trường này, thì cách tiếp cận mình nó khác biệt hoàn toàn. Tức là không phải là mình đạt những cái tiêu chuẩn nữa, mà là làm sao mình có thể thay đổi hoàn toàn cái cuộc chơi. Thì khi đó thì em nhìn lại á, sau khi mà em nhận ra được cái sự thật đó, thì em nhìn lại trước đây mình hơi an toàn quá. Tại vì mình đặt vấn đề là ok, cái tiêu chuẩn thị trường tới đó thì mình làm tới đó, thì mình luôn làm những cái job nó an toàn, và mình ước là trước đây mình có thể buông lụa hơn, mình có thể gọi là bỏ đi bớt những cái framework, những cái tiêu chuẩn đã được định sẵn. Chị nghĩ đó cũng là một cái phần mà mình nhận ra khi mình khám phá bản thân mình, và nó thể hiện ở trên cái công việc của mình luôn. Còn Ân thì sao? Em thì chắc là em có 2 giai đoạn á. Tức là vừa mới vô nghề thì em rất là obsessed với lại những cái YouTube view, những cái engagement, những con số đó đó.
Sau này thì 1 năm ở Redder và làm việc nhiều với lại bên khách hàng SVB thì em nhận ra là more than that thì nó còn là những con số về mặt thương hiệu. Nó giúp được gì cho brand nữa chứ không phải là communicate trên trời dưới đất xong rồi nó không trả gì được về cho brand thì nó cũng uổng. Uổng investment và uổng sức của mình nữa. Rồi sau đó nữa, sau khi mà nói chung là sự career của em cũng trong cái sự nghiệp của em cũng gặp may mắn rất là nhiều, thì sau khi mà em đạt được cái đó nữa thì em lại nhận ra là thật sự ra mình làm campaign tông rồi nâng giá trị thương hiệu lên rồi á, nhưng mà at the end ở đây thì nó để lại được gì cho đời nữa. Tức là cái campaign của mình khi mà làm ra thì em nghĩ là cũng share chung quan điểm với lại Duy á, tức là cái message mà mình đưa ra thật sự là nó có giúp cho mọi người thay đổi về mặt tư tưởng về một cách tốt hơn hay không. Nó cũng là một cái quan niệm mà từ xưa đến giờ là em cũng theo đuổi, tức là subconsciously thôi, là em lúc nào cũng muốn làm những campaign rất là vui. Em muốn góp vui cho đời, em muốn cho mọi người cảm thấy là cái cuộc đời nó light-hearted hơn. Ví dụ như là Chinsu nè, hạnh phúc là được ăn ngon đó, những cái đó rất là đơn giản như vậy thôi, nhưng mà nó khiến trong một cái giây phút mà cuối ngày mình đi làm về rất là mệt mỏi, mình có một cái vấn đề gì đó mà mình được ăn một cái món ngon là nó là một cái điều rất là hạnh phúc đó. Thì đó là những cái mà em hai cái giai đoạn mà em đã qua. Nên bởi vậy nên chị nghĩ là đó là lý do mà em có được làm nước ngọt hoài thôi đó. Tại vì trong những giá trị lớn nhất của nước ngọt mà nó mang lại được cái sự uplift, một cái cảm giác vui, không có trách gì ai được, đúng không? Mà nói thêm chỗ này xíu, ý là purpose của marketing không phải lúc nào mình cũng nói những câu chuyện thay đổi hay game changing, thay đổi cái một thế hệ, mindset một thế hệ. Cơ bản là mình goodwill và mình có những cái positive energy để mình đưa vào những cái work của mình là được rồi. Đúng rồi, ví dụ như là mình nói này mà chắc không vô được đâu. Ví dụ như là mình làm nước tăng lực á thì mình không có rõ ràng là mình biết là nước tăng lực có thể uống vào ban đêm và normal consumer cũng đang làm chuyện đó luôn, là họ uống để mà họ tăng ca. Nhưng mà thật sự ra as một người marketer mà có một cái moral system rất là strong á, thì sẽ không communicate cái chuyện đó. Thì em nghĩ là cái đó nó rất là quan trọng. Đúng là cái nghề của mình làm cái gì thì làm, cuối cùng phải đặt cái con người, những cái sự thay đổi chị nghĩ là phải tích cực lên con người. Làm cái cốt, cái nền tảng để mà mình thật sự làm được những cái việc nó ý nghĩa. Câu hỏi cuối cùng trước khi mình end là nếu mà ngày mai được ngồi vô ghế CMO của một cái công ty rất yêu thích đó, thì công ty đó là công ty gì và mình sẽ làm cái gì ở công ty đó? Tiếp câu hỏi số 1 lúc nãy tức là cái ý này chỉ là câu hỏi số 1 lúc nãy là muốn lên ngồi CMO của Vitis hả? không. là cái sự vô nghĩa sau thời gian mình làm marketing. Thì đó, những cái thứ, những cái sản phẩm mình thấy là nó không có giá trị nhiều đối với đời sống của người tiêu dùng thì mình không còn hứng thú để mình làm nữa. Mình muốn tìm cái gì đó nó có ý nghĩa hơn. Bởi vì mình xác định là marketing là một con đường rồi, nhưng mà cái con đường mình thấy cái ý nghĩa của nó thiếu thốn như vậy thì mình bắt buộc mình phải tìm những cái ngành hàng mà nó mang ý nghĩa lớn hơn là chỉ là tăng consuming của consumer. Cho nên là gần đây em chắc là bị khủng hoảng quarter life crisis cho nên là rất là hứng thú tới câu chuyện là khoa học, những cái liên quan tới life science, hay là xa hơn là vũ trụ, khám phá vũ trụ, tức là nó mang giá trị nhiều hơn cho toàn bộ loài người. Nghe thì có hơi lớn, nhưng mà ok, có thể bắt đầu từ CMO của một cái dược chẳng hạn, thì qua đại dịch thì mình có thấy là dược nói riêng, khoa học nói chung thì nó có thể giúp đỡ cho loài người như thế nào, và cái nếu mà làm marketing cho nó thì mình có thể định hướng được cái hướng phát triển của nó và thay đổi cái đời sống của con người như thế nào. Còn em thì sao? Nếu mà được chọn CMO của công ty sẽ ngồi công ty nào? Maybe nó sẽ là Coca-Cola. Tại vì là Coca-Cola nếu mà mình nhìn across
những cái market khác á, là họ sẽ đi đầu về sugar reduction, giảm đường ở trong thức uống của họ, và họ chia ra rất là nhiều stage để mà họ educate cái taste buds của người tiêu dùng luôn. Cái thứ hai á, là thật sự ra là cái mission của Coca-Cola là một thứ em rất là buy. Cái em không nằm ở trong nhà đó nên là em không biết cụ thể nó là cái gì, nhưng mà tạm gọi là họ mang đến happiness cho mọi người. Nó được activate qua rất rất nhiều những cái campaign mà họ đã từng làm. Ví dụ như những cái như là Happy ID, rồi Share a Hug, rồi rất là những cái rất là con người, nó rất là micro, đánh vào trong những cái micro moment của con người, nó rất là đời. Thì cái điểm chung mà chị thấy á, khi mà chị phỏng vấn cái câu hỏi này, 3 cái câu hỏi này với các bạn á, thường sẽ được đào ra những cái suy nghĩ và những cái ước vọng nó rất là marketing with purpose, giống như là mình hay nói. Thật ra cuối cùng cái thứ mình làm là vì những cái gì đó thay đổi tích cực và tốt hơn cho những người xung quanh ta, trong đó có chính chúng ta trong đó. Đúng rồi. Nhưng mình vẫn còn rất là mindful và cần phải rất là experience để có thể lường trước được cái tác động mà mình mang tới. Tại vì communication cũng tạm gọi là dẫn dắt perception á. Và nhất là khi mà mình có một cái media budget lớn nữa thì mình sẽ broadcast được nó đi rất là nhiều nơi, nhiều người. Đó, nên là em tạm gọi là cái moral compass rất là quan trọng ở trong cái nghề này. Cái này em nghĩ nó cũng hai chiều á, tức là không phải là mình tạo giá trị cho xã hội đâu, mình làm cái đó chính cho bản thân mình trước đã. Tại vì giống như mình nói là làm marketing rồi sao tức là bản thân mình không tìm thấy giá trị của chính bản thân mình trong cái nghiệp này thì mình sẽ không tiếp tục làm lâu dài được. Cho nên là nếu mà mình xác định là đam mê marketing rồi thì mình phải làm với purpose. Thì trong cái đường dài mình thấy cái chuyện mình làm nó có ý nghĩa với bản thân mình, với cái cuộc đời của mình. Giống như Vân vậy, cũng có một cái tâm niệm đó là mình làm cái gì mà thực ra là mình dùng được nó, mình trải nghiệm được nó, mình truyền thông nó tới mình mà mình không cảm thấy có lỗi, mình cảm thấy có ích thì hẳn làm. Nếu mình cảm thấy có một bất cứ cái gì khiến cho mình lấn cấn thì mình nên dừng lại và mình suy nghĩ sâu hơn. Đó có thể là những cái giá trị đạo đức như là Ân nói. Do Marketer Podcast ngày hôm nay chuyên mục về brand communication, truyền thông thương hiệu thì cũng đã tới hồi kết. Thì Vân thật sự là rất là cảm ơn Duy và Ân đã dành khá là nhiều thời gian để ngồi đây mà tám chuyện về những cái chiến dịch, những cái dự án mà mình đã tham gia trong khoảng thời gian vừa qua. Thì thật sự rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian tới đây với Vân ngày hôm nay. Cảm ơn chị Vân, cảm ơn Young Marketer, cảm ơn các bạn đã ngồi nghe tới giờ này. Cảm ơn bạn đã xem tới phần cuối của Young Marketer Podcast chuyên đề về brand communication. Sau đây thì Vân xin có một số cái tóm tắt ngắn gọn về những cái chủ đề mà mình đã chia sẻ trong ngày hôm nay. Đầu tiên á, là mình nói về câu chuyện brand communication là gì. Thì mình đã tìm hiểu qua câu chuyện làm marketing tới từ câu chuyện là positioning, mình xác định thương hiệu như một con người thì cái câu chuyện của thương hiệu đó là gì, cái giá trị, cái sự khác biệt của thương hiệu là gì, đúng không? Và khi mà brand communication nó là gì? Nó là cái cách mà thương hiệu nói ra, thể hiện ra cái sự khác biệt, cái lời hứa, cái giá trị của thương hiệu mình với người dùng thông qua cái phương pháp mà ở đây hai bạn Ân và Duy có chia sẻ, đó là thông qua phương pháp kể chuyện. Thì brand communication á, dù là làm gì đi chăng nữa thì mình cũng sẽ luôn đặt con người làm trọng tâm, nơi mà mình có thể kể cái câu chuyện về thương hiệu nhưng mà nó dựa trong cái sự thấu hiểu rất là sâu sắc về insight của cái đối tượng người dùng của thương hiệu. Thứ ba là brand communication có cái giá trị gì trong marketing. Thì brand communication thật sự có rất là nhiều giá trị về marketing như là Duy hay Ân chia sẻ. Thứ nhất là brand communication có thể giúp cho thương hiệu có thể stay relevant, có thể luôn luôn giữ được cái sự gắn kết với đối tượng của mình. Brand communication cũng có thể giúp cho thương hiệu xây dựng được một cái sự khác biệt hoàn toàn so với những cái đối thủ hay là những cái thương hiệu cạnh tranh khác trên thị trường. Thứ ba là brand communication có thể giúp cho thương hiệu luôn luôn giữ một cái vị trí ý nghĩa, build brand meaningfulness đối với những cái khách hàng mà họ đang phục vụ. Và cuối cùng là câu chuyện của sử dụng và xây dựng brand communication platform. Thì tại sao phải có brand communication platform? Đó là cách để mà marketer có thể kể câu chuyện của thương hiệu một cách rất là consistent, luôn luôn thống nhất qua từng năm, nhưng đồng thời cũng luôn luôn mới mẻ qua từng năm. Đó là cái way mà mình sử dụng brand communication để thực sự xây dựng một cái giá trị, xây dựng một cái perception về lời hứa của thương hiệu trong đầu của người dùng. Tập Young Marketer Podcast ngày hôm nay thì mình xin dừng lại tại đây. Thì hẹn gặp mọi người vào 11 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần ở trên các nền tảng của Young Marketer Podcast.
YouTube, TikTok, Spotify và Facebook của Young Marketer, Vietcetera. Xin chào và hẹn gặp lại. Mong rằng chuỗi podcast này sẽ chạm đến bạn, những người nghiêm túc với nghề marketing và đặc biệt mỗi ngày vẫn không ngừng tò mò khám phá vẻ đẹp thật sự của nghề.